Võ quán Sơn Trung. Trưởng môn đến đây, thứ lỗi không đón từ xa, thật là tội lỗi. Lão quán trưởng hội quán Nam Thành. Không cần câu nệ, đến cho ông ngồi chơi chút. Trưởng môn, mời người dùng trà. Lão nương tức quá rồi. Tôi thay mẹ ruột hắn ra mặt, thế mà hắn lại không hề cảm kích. Quả thực không thể nói lý được. Đúng vậy, đường đường là trưởng môn Quyền Tông, lại phải chịu đựng cơn tức này. Đi thôi, về phủ thôi, đi. Ai nói muốn quay về? Vậy người ra ngoài là... Tôi không ra ngoài. Tôi ở đó làm cái bánh kẹp nhân sao. Hai bên chẳng có ai đứng về phía tôi cả. Cứ nói đến Hoác gia này, chẳng có một ai là người tốt. Vậy người hà tất phải ở đây làm con dâu chịu ấm ức chứ? Cái đám người Hoác gia đó, tôi căn bản không thèm để vào mắt. Chỉ là Hoác Cảnh Sâm, hắn có phải là bị người ta đánh cháo rồi không? Hoàn toàn khác với ấn tượng của tôi. Trưởng môn, có khả năng nào cái đầu óc yêu đương của người đã khỏi rồi không? Chẳng lẽ thật sự là bộ lọc tuổi thơ sao? Thật muốn tìm ai đó đánh cho một trận. Hay là chúng ta trực tiếp trói Hoác Cảnh Sâm về Quyền Tông luôn đi. Dù sao hắn cũng là một phế nhân. Nửa đời sau tôi nuôi hắn không phải tốt hơn sao? Trưởng môn, việc đó e rằng không ổn lắm. Trái dưa cưỡng ép hái, e rằng không ngọt đâu. Mặc kệ nó ngọt hay không, ai bảo tôi muốn ăn chứ? Cưỡng ép dân Nam, sau này Quyền Tông chúng ta trên giang hồ làm sao mà đứng vững được đây? Bổn trưởng môn dựa vào nắm đấm để nói chuyện. Giang hồ là cái thá gì? Chỉ là Hoác Cảnh Sâm này, nếu không muốn đợi cha mẹ tôi xuất quan trở về, lại phải đưa anh ta về. Đến lúc đó lại phí công vô ích. Trưởng môn, ngài đây là muốn về nhà? Vâng, cuối cùng cũng được về Quyền Tông rồi. Nào, đi thôi. Trưởng môn đi thong thả. Hoác gia. Hóa ra việc trưởng môn nói về nhà là về Hoác gia sao? Được rồi, tôi về đến nhà rồi. Có việc thì liên lạc. Vâng, trưởng môn. Bàn chuyện hôn sự là việc của trưởng bối hai nhà. Tô tiểu thư là một cô gái, lại đích thân ra mặt, e rằng không ổn lắm nhỉ? Tiểu nữ chính là người duy nhất có quyền quyết định của Tô gia. Chuyện đại sự cả đời cũng có thể tự mình làm chủ. Hóa ra lại là một cô nhi. Chuyện con trai tôi Cảnh Sâm gặp tai nạn xe hơi, chắc hẳn Tô tiểu thư đã biết rồi. Mặc dù hôn sự này là do lão gia tử tự mình định ra từ 50 năm trước. Nếu cô muốn hối hận, vị hôn phu gặp phải tai họa lớn như vậy, hôn kỳ cũng có thể được đẩy lên sớm hơn. Hai dương xính lễ này chính là thành ý của Tô gia tôi. Lần đầu tiên nghe nói nhà gái mang xính lễ. Là thật. Đúng là vàng thật. Tô An An, cô lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Bởi vì đến đây thành thân nên đã xử lý vài mảnh đất bỏ hoang trong nhà. Con bé này, đây là dốc hết gia tài để nương tựa vào chúng ta rồi. Đây là sợ Hoác Cảnh Sâm mất mạng, giấc mộng hào môn tan vỡ, nhanh chóng bán hết gia sản, muốn đến đây ép hôn.
Một cô gái mồ côi cha mẹ, gia sản đã tiêu tán hết, có thể làm nên trò trống gì chứ? Hai dương vàng này cũng đáng giá không ít tiền. Nếu cô ta đã tự dâng mình đến tận cửa, vậy chúng ta hãy tóm gọn cả mẻ. An An, tôi thấy cô càng nhìn càng thấy vừa mắt. Chọn ngày không bằng gặp ngày. Vậy thì ngày mai thành hôn đi. Anh nói gì cơ? Thiếu gia, tiểu thư Tô gia đã dùng 2 dương vàng để định hôn sự với ngài rồi. Sư phụ đường đường là trưởng môn Quyền Tông, lại phải xuất giá ở nơi nghèo nàn này. Nếu cô ra đến Tô gia rước dâu, Quyền Tông chúng ta tuyệt đối không thể sơ suất như vậy. Không cần nói nhiều, nếu không phải Cảnh Sâm hành động bất tiện, bổn trưởng môn cũng sẽ không đích thân đến đây. Sau khi lễ thành, danh chính ngôn thuận, ta tự khắc sẽ tìm cách đưa hắn về Quyền Tông chăm sóc. Công tử thế gia theo đuổi trưởng môn đếm không xuể, tại sao lại cứ phải lòng tên tàn phế này chứ? Tô gia ta nhất ngôn cửu đình, đã có hôn ước sao có thể hối hận. Hơn nữa, cái mạng này của ta đều là Hoắc Cảnh Sâm ban cho. Sao lại là anh? Bởi vì anh trai của tôi, anh ấy bị liệt nửa người, cho nên không thể đích thân đến rước dâu. Vậy nên tôi đành phải thay mặt. Nếu chồng của tôi hành động bất tiện, vậy tôi tự mình đến. Thiếu gia, nghe nói Hoắc Liên Đình thay ngài đi rước dâu, không biết là Tô tiểu thư có đồng ý hay không? Người phụ nữ đó vì muốn làm phu nhân hào môn, không tiếc bán hết gia sản, chắc chắn chút tủi thân này đối với cô ta chẳng là gì. Âu thượng, kế hoạch của chúng ta tuyệt đối không được tiết lộ nửa lời cho cô ta, thiếu gia cứ yên tâm. Thiếu gia đã đến rồi, tôi sẽ xuống lấy xe lăn, giúp ngài xuống xe. Âu thượng hành động nhanh như vậy sao? Chồng ơi, em đã đợi anh ở đây lâu rồi. Ngài chính là Tô tiểu thư. Thiếu gia nhà tôi nặng đến tận 75 kg, ngài cứ thế mà bế lên sao? Việc này có gì khó? Cô thả tôi xuống. Anh hành động bất tiện, anh xuống làm gì? Tôi có thể ngồi xe lăn mà. Xe lăn làm sao thoải mái bằng việc được em ôm chứ? Cô ta quả thật là một nữ cường đạo.
Tôi không nhìn nhầm đấy chứ? Cô dâu đang bế chú rể sao? Đây, đúng là đồ đàn bà thôn quê thô tục, thật là mất thể diện quá. Tô An An, cô mau thả tôi xuống. Vợ chồng chúng ta đồng lòng hợp sức. Em bế anh thì có gì là không được. Âu thượng, Tô tiểu thư, hay là cô vẫn nên đặt thiếu gia xuống đi. Kẻ nào dám lén lút tấn công? Đồ đàn bà đánh đá nhà cô. Cô dám đánh con trai tôi, bảo vệ trưởng môn. Sao? Dựa vào việc các người là dân nông thôn đông người thế mạnh, muốn dùng vũ lực phải không? Cô có tin tôi sẽ báo cảnh sát bắt cô không? Đồ vô giáo dục nhà cô. Hôm nay cô nhất định phải cho tôi một lời giải thích. Lớn đến trường này chưa từng có ai dám chỉ trỏ vào tôi, bà là người đầu tiên. Tô An An, cô không được vô lễ. Bà ấy là thím ba của Hoắc Cảnh Sâm, là trưởng bối Hoắc gia. Mau buông tay ra. Thím ba, một người phụ nữ thô tục, ngu xuẩn như thế này, làm sao có thể trở thành cháu dâu trưởng của Hoắc gia tôi được? Bảo trưởng bối nhà cô ra đây nói chuyện với tôi. Tôi muốn xem thử loại cha mẹ nào có thể nuôi dạy ra đứa con gái như cô. Thím ba, cô có điều không biết, Tô tiểu thư này cũng là một người đáng thương, không cha không mẹ. Chẳng phải cô ấy mới bán hết gia sản, vượt ngàn dặm xa xôi đến nương tựa Hoắc gia chúng ta sao? Hèn chi thô tục, vô lễ. Hóa ra là một thứ thiếu sự dạy dỗ. Cô ấy cũng mồ côi cha mẹ. Sư gia và sư nãi không phải là đang bế quan tu luyện sao? Trưởng môn từ khi nào lại trở thành người không có cha mẹ rồi? Đúng vậy. An An, mau xin lỗi thím bà đi. Ngày đại hỷ này đừng làm lỡ giờ lành. Con trai bà ta sai trước, bà ta lại trắng đen lẫn lộn. Ngày đại hỷ của tôi lại gây khó dễ đủ điều. Tôi có gì phải kính trọng bà ta? Cô thật là vô pháp vô thiên rồi. Tránh ra, tôi không đồng ý. Hôm nay hôn sự này của cô không thành được đâu. Hôn ước của tôi và Cảnh Sâm còn lớn hơn cả tuổi của bà đấy. Bà không đồng ý sao? Bà có tư cách gì mà không đồng ý? Muốn đi qua đây phải không? Nếu có bản lĩnh thì hãy bước qua người tôi đi. Đây là lời bà nói đấy nhé. Tô An An, cô định làm gì? Tô An An, cái đầu đại nghịch bất đạo nhà cô. Thiếu gia, thiếu gia. Tô An An, cô thả tôi xuống. Hoắc Cảnh Sâm, từ nay về sau có Tô An An em ở đây, sẽ không để anh chịu bất kỳ tổn thương nào nữa. Vừa rồi đã xảy ra một chút sự cố nhỏ. Bây giờ tôi xin tuyên bố hôn lễ bắt đầu. Xin mời cha mẹ hai bên vào vị trí. Không cần đâu. Cha mẹ ruột của tôi và Cảnh Sâm đều không có mặt ở đây. Ly rượu này coi như tôi kính ơn dưỡng dục của họ. Cô ấy trực tiếp kính rượu người mất, cũng không nhận cô. Điều này quả thực là không coi cô ra gì. Vậy xin mời chú rể, cô dâu trao nhẫn. Phần này xin bỏ qua đi. Thời gian quá gấp gáp, tôi chưa chuẩn bị nhẫn. Không sao, em đã mang theo rồi. Chuyện này, kết hôn làm gì có cô dâu nào tự chuẩn bị nhẫn chứ. Hoắc Cảnh Sâm,
Đây là vật gia truyền của Tô gia chúng em, chỉ tặng cho người định mệnh. Từ nay về sau, em sẽ không để anh chịu bất kỳ tổn thương nào nữa. Hãy tin em. Bây giờ anh có thể hôn cô dâu của mình rồi. Nghe nói cô giỏi lắm nhỉ? Lão già từ đâu chui ra vậy? Đánh con trai tôi. Hoắc lão tam, trưởng bối Hoắc gia, đụng vợ tôi. Để tôi gặp mặt xem sao. Đừng nói nhảm nữa. Uống rượu phải không? Ở đây còn ai không phục nữa không? Một người tính một người. Tô An An tôi sẽ tiếp đón đến cùng. Thế này đi, mọi người cứ vào chỗ ngồi trước đã. Đúng, nào, nào, ngồi đi. Nữa đi. Uống tiếp đi. Dậy đi. Tôi có thể dùng nội công để đẩy cồn ra khỏi cơ thể. Lấy gì mà so với tôi? Tô An An. Tiêu rồi, bị phá công rồi. Cô uống nhiều rượu như vậy, cơ thể không sao chứ? Hơi chóng mặt. Biệt thự Hoắc gia. Không uống được còn cố làm gì? Tô An An, em. Hoắc gia thực sự đã nuôi dưỡng anh ấy rất tệ. Những năm qua, rốt cuộc anh ấy đã trải qua những gì? Tô An An, rốt cuộc em muốn làm gì? Đương nhiên là muốn động phòng rồi. Em đã chờ ngày này rất lâu rồi. Mỗi ngày em đều nghĩ khi nào mới có thể gặp được anh, khi nào em mới có thể nói chuyện với anh lần nữa. Sau này em sẽ bảo vệ anh. Ngoại trừ em ra, sẽ không ai có thể bắt nạt anh nữa. Chỉ dựa vào em thôi sao? Em thật sự nghĩ rằng thiếu phu nhân Hoắc gia dễ làm như vậy sao? Em ngay cả trưởng môn cũng đã làm rồi. Thiếu phu nhân thì có gì khó chứ? Em rất mạnh đấy, em nói cho anh biết. Được, trưởng môn cũng nói đến rồi. Em thật sự uống quá nhiều rồi. Anh không tin đúng không? Em sẽ chuyển chân khí cho anh. Tô An An, buông tôi ra. Cảm giác đến rồi. Cảm giác gì? Đừng làm bậy. Tô An An, em, kỳ lạ, huyết khí của anh ấy vận hành thông suốt, không giống người tàn tật chút nào. Rốt cuộc là sai sót ở chỗ nào? Tô An An, tôi cảnh cáo em lần cuối, xuống khỏi người tôi ngay. Nếu em nói với anh rằng em không muốn xuống thì sao? Anh có thể làm gì em chứ? Một khắc Xuân Tiêu, gia nhân ở bên. Anh có muốn cùng em làm gì đó không? Không có hộ pháp ở đây, thật sự không tiện. Chuyển chân khí cho anh ấy. Trước tiên phải kích thích, để huyết khí của anh ấy vận hành.
tránh cho kinh mạch bị tê liệt. Sau này đưa về Quyền Tông sẽ khó chữa trị. Anh có cảm thấy hơi nóng không? Không chỉ là nóng thôi đâu. Sao lại có phản ứng rồi, đúng không? Ai nói với em rằng người bị liệt thì không thể dùng được? Châm lửa rồi lại muốn chạy sao? Em chỉ là muốn kích thích anh một chút thôi. Vậy em không nghĩ đến hậu quả khi kích thích tôi sao? Em nói đúng, một khắc xuân tiêu, gia nhân ở bên, không làm gì đó chẳng phải đáng tiếc lắm sao? Hoắc Cảnh Sâm, tôi chỉ trêu chọc cô ấy thôi mà đã sợ đến mức này rồi. Nghĩa trang Hoắc gia, mộ của Vương Lan. Sâm Nhi, 15 năm trước con có muốn đi cùng mẹ không? Mẹ ơi, đừng đi. Mẹ chồng, con dâu dâng trà cho người. Người hãy yên tâm, sau này có con ở bên cạnh Cảnh Sâm sẽ không để bất cứ ai ức hiếp anh ấy. Lời nói của cô ta có ẩn ý, nói cho chúng ta nghe đấy. Chỉ dựa vào người đàn bà quê mùa như cô ta thôi sao? Lấy việc đập ly làm bằng chứng. Đây, Tô An An, cô ở đây thần thần quỷ quỷ dọa ai đấy? Tô An An, cô sáng sớm đã gọi hết các trưởng bối Hoắc gia đến đây, định làm gì vậy? Xem cô diễn kịch đấy sao? Hôm nay con gọi các vị đến đây là có việc quan trọng cần thông báo. Con muốn hợp táng cho cha mẹ chồng con. Thật vô lý. Người phụ nữ này là quyên sinh. Việc có thể lập bia mộ cho bà ấy đã là lòng nhân từ của Hoắc gia rồi. Bà ấy có tư cách gì mà hợp táng với lão gia? Tư cách gì sao? Bà ấy là chính thất của Hoắc gia. Mặc dù qua đời sớm, nhưng lại là vợ chồng nguyên phối. Tại sao không thể hợp táng? Chị dâu, mẹ tôi vào Hoắc gia đã 25 năm, còn đại phu nhân chỉ tồn tại được 10 năm. Vị trí bên cạnh cha, xét về tình hay về lý, đều nên dành cho mẹ tôi, không phải sao? Anh cả, anh nói xem. Đúng vậy, Cảnh Sâm, ta đã chăm sóc con bao nhiêu năm nay, không có công lao cũng có khổ lao chứ. Chăm sóc? Bà chăm sóc kiểu gì? Mẹ nói đúng. Hoắc Cảnh Sâm, anh có phải chưa tỉnh ngủ không? Tô An An, cô là nàng dâu mới, đến tế bái mẹ ruột của tôi, không có gì đáng trách. Nhưng cô không nên chọc giận nhị phu nhân Hoắc gia. Chính bà ấy đã vất vả nuôi dưỡng tôi khôn lớn. Tôi sẽ mãi mãi ghi nhớ ân tình của bà ấy. Bà ấy nuôi dưỡng anh. Anh đường đường là trưởng tử Hoắc gia, giờ lại phải ngồi xe lăn. Thậm chí anh đây, im miệng. Đừng nói năng lung tung nữa. Tai nạn xe hơi là do chính tôi bất cẩn gây ra, không liên quan gì đến người khác. Quả nhiên con trai ta, Cảnh Sâm, hiểu chuyện nhất. Chỉ tiếc là lại cưới phải một người phụ nữ ngang ngược, vô lý, là loại đàn bà nhà quê như thế này. Mới về làm dâu được một ngày đã muốn làm chủ gia đình rồi. Thật là vô lý hết sức. Cô họ, người còn phải chủ trì đại cục của Hoắc gia đấy. Người tuyệt đối đừng để tức giận mà hại thân. Vẫn là Nguyệt Nhi nhà ta hiểu chuyện nhất. Nếu Cảnh Sâm cưới con thì tốt biết mấy. Chỉ tiếc là lão gia tử thật là hồ đồ, lại định hôn sự cho trưởng tôn Hoắc gia với một người phụ nữ thô tục như vậy. Đúng vậy, hồi đó bà nên dứt khoát từ chối cuộc hôn nhân này. Sao có thể để cái người đàn bà nhà quê này bước chân vào cửa Hoắc gia chứ? Thật là trò cười cho thiên hạ. Hoắc Cảnh Sâm, anh thực sự không muốn minh oan cho mẹ mình sao?
Bà ấy là chính thất của Hoác gia. Vậy mà giờ đây lại phải cô độc giữ ngôi mộ trống. Anh không cảm thấy điều này quá tàn nhẫn sao? Giải tán đi. Mới sáng sớm ra, thật là không khiến người ta yên lòng chút nào. Tất cả không được đi. Tôi gọi các người đến đây là để thông báo, chứ không phải để thương lượng. Ngôi mộ này, hôm nay tôi nhất định phải hợp táng. Cô là cái thá gì mà dám ra lệnh cho chúng tôi? Thật sự nghĩ mình là nhân vật quan trọng sao? Ông cẩn thận đấy, sức tay của người đàn bà nhà quê này lớn lắm đấy. Bảo phế ngón tay, cô ta liền phế ngón tay đấy. Hỏi hay lắm. Tôi là cái gì sao? Cháu dâu trưởng. Đã đủ tư cách chưa? Tô An An, mẹ tôi vẫn còn sống đấy nhé. Cái Hoác gia này, khi nào thì đến lượt cô làm chủ gia đình vậy? Cậu chỉ là một đứa con thứ được sinh ra trong cảnh phóng túng ở bên ngoài. Cậu có tư cách gì mà dám lớn tiếng với tôi? Tô An An, cô nói ai là đứa con thứ được sinh ra do ăn chơi phóng túng hả? Hôm nay nếu cô không nói rõ ràng thì chúng ta chưa xong đâu. Mẹ cậu vào Hoác gia 25 năm. Hiện tại cậu 27 tuổi, chỉ kém chồng tôi 2 tuổi. Cậu, một sản phẩm của sự bại hoại đạo đức. Gọi tôi một tiếng chị dâu, tôi còn thấy dơ bẩn. Cô, mày. Tô An An, sao cô có thể? Người có năng lực thì làm nhiều việc. Chư vị, hiện giờ chồng tôi bị thương nặng và tàn tật. Thần kinh não bộ có bị tổn thương hay không cũng chưa biết được. Tôi đương nhiên phải chia sẻ gánh nặng với anh ấy. Anh ấy không đứng ra đòi lại công bằng cho mẹ ruột. Tôi tuyệt đối không thể nuốt trôi cục tức này. Ngôi mộ này tôi nhất định phải hợp táng. Tô tiểu thư, cô thân là con dâu, có lòng muốn hợp táng, quả là có hiếu tâm. Nhưng tại sao lại đột ngột như vậy? Có thể sẽ kinh động đến người đã khuất đấy. Đúng vậy, vừa mới về làm dâu đã muốn phá mộ nhà chồng. Chuyện này mà truyền ra ngoài, chẳng phải sẽ bị người ta nói xấu sau lưng sao? Đột ngột. Cô, tấm bia này sao lại nứt rồi? Xem ra không thể không sửa chữa rồi. Chi bằng cứ hợp táng luôn đi. Tô An An, cô công khai hủy hoại bia mộ, mạo phạm trưởng bối, kinh động vong hồn, bị coi là đại bất kính. Tôi phải đối với cô xử lý theo gia pháp. Bản thân không đoan chính, làm sao có thể phục chúng? Bà có tư cách gì để động đến gia pháp? Tô An An, cô làm loạn đủ chưa? Cảnh Sâm, em đã nói với anh rồi, chuyện này không cần anh phải quản. Bọn họ không phải đối thủ của em. Đây là chuyện nhà tôi sao có thể không quản? Ngược lại là cô, một người ngoài, dựa vào cái gì mà đứng đây khoa tay múa chân? Người ngoài. Kể từ hôn lễ hôm qua, cô đã ngang ngược, kiêu căng, ngạo mạn, vô lễ, sỉ nhục mẹ tôi đủ điều. Hôm nay cô lại càng tự ý hành động, làm hư hại bia mộ mẹ ruột tôi. Hành vi cử chỉ làm ô nhục gia phong Hoác gia. Kể từ hôm nay cô bị cấm túc trong nhà, không được phép ra ngoài. Đợi sau khi ông nội trở về, tôi sẽ trình bày rõ tình hình với ông ấy, hủy bỏ hôn ước với cô. Hủy bỏ hôn ước? Hoác Cảnh Sâm, anh muốn ly hôn với em sao? Nếu cô có thể thật lòng hối lỗi, nếu ly hôn cũng là em ly hôn với anh. Thiếu gia, tôi không ngờ rằng Tô tiểu thư vì ngài lại có thể bằng sức lực của một mình đối đầu với cả Hoác gia. Người khác đều nói cô ấy là người đàn bà nhà quê, nhưng tôi thấy cô ấy chính là một nữ hiệp. Cô ấy có khí phách như vậy, càng không nên ở lại Hoác gia nữa. Ngài thật sự muốn ly hôn với cô ấy sao? Ngài ở Hoác gia chịu khổ bao nhiêu năm nay, đây lại là lần đầu tiên có người đứng ra lên tiếng vì ngài đấy. Cô ấy rất dũng cảm, chỉ là suy nghĩ quá đơn giản. Hợp táng rồi thì sao chứ? Chẳng qua chỉ là thỏa mãn nhất thời. Gia ấn Hoác gia vẫn còn nằm trong tay người phụ nữ kia. Cho dù là trưởng tử trưởng tôn, không có gia ấn thì cũng vô ích.
Tôi đã sắp đặt nhiều năm nhẫn nhịn giả bệnh là để tóm gọn cặp mẹ con kia trong một mẻ lưới. Chúng ta chỉ bằng cứ đi theo thiếu phu nhân nói rõ ràng rồi, để cô ấy cũng tham gia vào. Không được, cô ấy thẳng tính, vạn nhất lỡ lời chúng ta sẽ tiêu đời hết. Thiếu gia, có lẽ thiếu phu nhân sẽ không đi đâu. Cô ấy chỉ muốn ra ngoài hít thở chút không khí, tâm trạng tốt hơn rồi sẽ quay về thôi. Cô ấy sẽ không quay về đâu. Cô ấy một lòng vì tôi, nhưng lại nhận phải sự đối xử như thế này. Trong mắt cô ấy, tôi vừa tàn phế, lại không biết quan tâm, còn không có thực quyền. Cần gì phải khổ sở giữ lấy một danh phận chứ. Âu Thượng, anh đi lấy 2 thùng vàng kia, định giá nó, đổi thành tiền mặt theo giá thị trường cao nhất, rồi thêm 10 triệu nữa gửi cho cô ấy. Vâng, thiếu gia. Từ nay về sau, em sẽ không để anh chịu bất kỳ tổn thương nào nữa. Anh không muốn làm gì sao? Sau này chuyện của anh đều do em quyết định. Là tôi không có phúc khí, không giữ được em. An An, sao em lại về rồi? Không phải đang bị cấm túc sao? Anh họ, tối lạnh, cẩn thận kẻo cảm lạnh. Cảm ơn. Em họ Giang Nguyệt. Chị dâu, sao chị lại về rồi? Chị đừng hiểu lầm, là cô nói chị không có ở đây, nên mới bảo em qua đây chăm sóc anh họ. Ngày kết hôn, sao không thấy cô? Em vẫn luôn học ở nước ngoài. Lần này nhận được tin anh họ kết hôn gấp gáp quá. Lúc đó em vội vàng đặt vé máy bay, nên hôm nay mới kịp về. Em và anh họ từ nhỏ đã là thanh mai trúc mã, chưa từng xa cách. Không ngờ em chỉ mới ra nước ngoài học nửa năm mà anh họ đã xảy ra biến cố lớn như vậy. Thật khiến người ta đau lòng. Vậy cô quả thực rất đau lòng cho anh ấy. Anh ấy bị tai nạn nửa tháng rồi, cô vẫn chưa về. Vừa kết hôn thì cô lại đến. Đúng là đồ lẳng. Tình anh em họ thật sâu đậm nha. Đã đến rồi thì cứ ở lại chăm sóc đi. Dù sao tôi cũng bị cấm túc, không có thời gian chăm sóc anh ấy. Cứ tưởng sẽ là nhân vật ghê gớm gì, dốc hết gia sản cũng phải cố gả vào Hoác gia. Cũng chỉ là một cô gái quê mùa thô lỗ mà thôi. Có chuyện gì vậy, anh họ? Có phải động đất không? Đám người Hoác gia này thật thú vị. Đối xử tồi tệ với Hoác Cảnh Sâm, nhưng lại còn phải giả vờ rất quan tâm. Rõ ràng anh ta cũng là một phế nhân, cần gì phải làm cái trò giả tạo này? Chẳng lẽ còn có ẩn tình khác? Cứ để họ đắc ý vài ngày đã. Tôi muốn xem thử bọn họ có thể làm nên trò trống gì.
An An. Cảnh Sâm. An An, em ngủ chưa? Sao anh ấy? An An. Xin lỗi. Anh ấy đang xin lỗi. Tôi sao? Anh ấy xin lỗi tôi, chẳng phải là điều nên làm sao? Tôi vui mừng làm gì? Động đất rồi. Sao lại động đất nữa vậy? Có thôi chưa hả? Chị dâu, bị cấm túc mà vẫn còn tâm trí trang điểm làm đẹp sao? Cô chăm sóc bệnh nhân, chẳng phải cũng trang điểm, ăn diện lộng lẫy sao? Chị dâu, thật ra thì em đứng về phía chị. Tất cả là vì uy nghiêm của cô họ, nên mới đành phải. Chị dâu, chị có thể tha thứ cho em không? Phải rồi, chị xem cái vòng tay này, chị có thích không? Nếu chị thích, em tặng chị làm quà tạ lỗi nhé. Chị dâu, chị vậy mà lại cố ý đập vỡ di vật duy nhất mẹ ruột anh họ để lại cho anh ấy. Tiểu tiện nhân, tôi biết ngay cô không có ý tốt mà. Không hay rồi, Cảnh Sâm đến rồi. Chị làm gì vậy? Chị dâu, đừng đánh nữa. Đừng đánh nữa mà. Em không bao giờ dám đối đầu với chị nữa đâu. Thanh Mai Trúc Mã phải không? Không, đó đều là do em tự đa tình thôi. Anh họ em từ nhỏ đã không thích để ý đến em rồi. Em còn chưa từng chạm vào tay anh ấy nữa. Nào, đánh tôi đi. Em không dám. Nếu không đánh tôi sẽ đánh cô đấy. Nhẹ quá, dùng sức mạnh hơn đi. Nguyệt Nhi. Nguyệt Nhi của tôi. Nguyệt Nhi. Đây là Nguyệt Nhi của tôi sao? Là con đây, cô ơi. Nguyệt Nhi xinh đẹp như hoa của tôi lại bị đánh thành đầu heo rồi. Cô Tô An An, cô thật là độc ác. Chồng ơi, cô ta đánh em. Cô Tô An An, cô đừng có kiểu kẻ ác tiện trước người tốt. Rõ ràng là cô đã bắt cóc cô ấy ra sau núi. Không phải tôi bắt cóc cô ta ra sau núi. Là cô ta nói muốn đi dạo, cứ nhất quyết kéo tôi ra đây. Sau đó đột nhiên cô ta đấm tôi một cái. Kết quả là khi đấm cú đó, cô ta tự mình rơi xuống chân núi, lại còn làm vỡ chiếc vòng ngọc đã trộm. Vòng ngọc của mẹ tôi, có phải không? Em họ Giang Nguyệt. Nguyệt Nhi, đừng sợ, cứ mạnh dạn chỉ ra. Cô họ sẽ chống lưng cho con. Là con làm đấy. Vòng ngọc là do con ném vỡ. Đều là do con làm đấy, không liên quan gì đến chị dâu. Bây giờ có thể đưa con đến bệnh viện được chưa? Con thực sự rất đau.
Tập đoàn Hoắc Thị. Đã quá nửa tiếng rồi. Sao Hoắc Cảnh Sâm vẫn chưa đến? Dù sao Cảnh Sâm cũng mới xuất viện chưa lâu, lại đúng dịp tân hôn. Tuần trăng mật này còn chưa kết thúc nữa. Tâm trí không đặt vào công việc, cũng có thể hiểu được. Thật vô lý. Quyết sách quan trọng của tập đoàn đã bị gác lại nửa tháng, giá cổ phiếu liên tục sụt giảm. Anh ta còn tâm trí để đi hưởng tuần trăng mật sao? Chào chị dâu họ. Ngồi xuống. Cảnh Sâm không được khỏe, tôi thay mặt anh ấy tham dự. Chư vị có ý kiến gì cứ trình bày với tôi có thể chịu trách nhiệm toàn bộ. Quyết sách quản lý của tập đoàn là chuyện đại sự vô cùng quan trọng. Sao có thể để cô, một người phụ nữ mới gả đến, tùy tiện thay mặt xử lý? Chẳng phải là trò đùa sao? Quyết sách quản lý vốn là có sự liên thông, tương tự nhau. Tôi từ nhỏ đã quản lý gia nghiệp, 20 năm qua chưa từng có phán đoán sai lầm. Chư vị cứ yên tâm. An An, tấm lòng cô muốn giúp chồng chia sẻ gánh nặng, tôi có thể hiểu. Nhưng gia nghiệp này không phải gia nghiệp kia. Tập đoàn Hoắc Thị là nửa giang sơn của Hải Thành, sao có thể so sánh với mảnh đất nhỏ bé của nhà cô? Một người đàn bà nhà quê còn muốn nhúng tay vào việc kinh doanh của tập đoàn. Thật nực cười. Người ta thường nói ếch ngồi đáy giếng, đây chẳng phải là ví dụ sống động sao? Quyền tông của tôi không chỉ có mảnh đất nhỏ bé, cả dãy núi mấy ngàn dặm, hơn 10 tòa thành xây dựng bao quanh núi đều là sản nghiệp của Tô gia chúng tôi. Ngay cả Hải Thành không cần nói nhiều. Cái này gọi là gì nhỉ? Hóa trang nhân vật phải không? Thật là thú vị quá. Tô An An, mấy người thân nghèo khó này của cô thật biết cách gây rắc rối cho cô. Lời gì cũng dám nói. Các người có phải còn muốn nói rằng ngay cả Hải Thành cũng có sản nghiệp của Tô gia các người không? Nếu tôi nói là phải thì sao? Tôi nói này, chị dâu, nếu anh tôi không được khỏe, vậy chị cứ ở bên cạnh chăm sóc anh ấy đi. Còn về tập đoàn này, tôi sẽ tự mình quản lý. Đúng vậy. Con trai tôi từ nhỏ đã thông minh, luôn được chồng tôi dẫn theo bên mình. Chuyện của tập đoàn không ai hiểu rõ hơn nó đâu. Tôi đồng ý. Tôi ủng hộ. Xem ra không còn lựa chọn nào khác, chỉ có thể giao cho nhị thiếu. Có phải nếu tôi giành được mảnh đất ở Nam Thành này, các vị sẽ tin tưởng tôi không? Dự án Nam Thành bị treo suốt hơn 10 năm. Khi cố chủ tịch còn tại thế cũng không giải quyết được, cô ta lại dám nói là giành được. Tô An An, cô tuyên bố hùng hồn quá mức. Không giải quyết được lại đùn đẩy trách nhiệm. Đến lúc đó chẳng phải tất cả mọi người đều bị cô lừa sao? Nếu tôi không làm được thì đại diện cho Hoắc Cảnh Sâm từ nay về sau rút khỏi ban quản lý Hoắc Thị. Thế nào? Thật sao? Nhất ngôn cửu đỉnh. Được. Cô đừng có hối hận đấy.
Hãy tìm cho tôi khế ước đất của mảnh đất ở Nam Thành. Vâng, trưởng môn. Chị dâu ơi, chuyện hôm qua đã đắc tội nhiều rồi. Tôi đây xin lỗi chị một tiếng. Vừa hay, lát nữa tôi phải đi chiêu đãi một vị khách quý. Chị không phải muốn thay anh tôi tiếp quản công việc của tập đoàn sao? Chi bằng cùng đi đi. Được thôi, nhưng chị dẫn theo những người này, e rằng... Không sao rồi, giải tán đi. Vâng, trưởng môn. Anh họ, chị dâu bị Hoắc Liên Đình đưa đi rồi, nói là đi chiêu đãi khách hàng. Nhưng em đã điều tra rồi, hôm nay căn bản là không có khách hàng nào đến cả. Âu Thượng, đi điều tra hành tung của họ. Vâng. Khách hàng mà cậu nói khi nào đến? Chị dâu, chị đừng vội. Chị đã bận cả buổi sáng rồi, uống chút nước, nghỉ ngơi đi. Còn cái này là tài liệu của khách hàng. Chị vừa uống vừa xem đi. Cậu bỏ thuốc tôi. Anh muốn làm gì? Nhận lời ủy thác của người khác để thiếu phu nhân được thoải mái một chút. Anh dám? Chán sống. Cảnh Sâm. An, đừng sợ, có anh ở đây rồi. Rốt cuộc là chuyện gì? Hiện tại qua xét nghiệm máu cho thấy đã không còn vấn đề gì nữa, có lẽ là do mệt mỏi. Gần đây thiếu phu nhân có phải là hơi làm việc quá sức không? Hoắc tiên sinh, hơi quá sức. Vậy thì sau khi hồi phục thể lực sẽ tỉnh lại thôi. Nếu có bất thường gì nữa, ngài hãy liên hệ lại với tôi. Được. An, anh xin lỗi. Tất cả là lỗi của anh. Nói thêm vài câu nữa đi. Bổn trưởng môn thích nghe. Tô An, em giả vờ sao? Anh cũng đâu có khác gì. Là ai? Chỉ một cú đá là có thể đạp tung cánh cửa, lại còn giả vờ tàn tật với em. Bảo sao trong cơ thể anh vận hành thông suốt, không giống như là... Vừa mới muốn xong lại muốn nữa. Lần trước là em chủ động, lần này là anh chủ động. Không giống nhau. Lần trước eo em sắp phế luôn rồi. Lần này sẽ không để em mệt nữa đâu. Yên tâm đi.
Khoan đã. Chân anh rốt cuộc là bị làm sao? Lát nữa anh sẽ nói cho em biết. Hoắc tiên sinh, mời ngài tiến lên. Hoắc Cảnh Sâm bái kiến gia chủ Nam Thành. Hoắc tiên sinh khách sáo rồi. Xin thứ lỗi cho tôi, không tiện lộ diện bằng khuôn mặt thật. Gia chủ khách sáo rồi, ngài chịu gặp tôi đã vô cùng cảm kích rồi. Tôi biết mục đích chuyến đi lần này của cậu. Tôi rất sẵn lòng hợp tác với Hoắc thị. Thật sao? Vậy thì vô cùng cảm ơn ngài, chỉ là tôi có một điều kiện. Gia chủ cứ nói, bất cứ chuyện gì Cảnh Sâm đều sẽ cố gắng hết sức để đáp ứng. Chuyện là thế này, tôi có một cô con gái, nó ngưỡng mộ Hoắc tiên sinh đã lâu. Nghe nói Hoắc thị muốn phát triển dự án Nam Thành, nó đặc biệt cầu xin tôi để được gặp cậu một lần. Đương nhiên, không chỉ là gặp mặt một lần. Gia chủ, xin thứ lỗi Cảnh Sâm không thể tuân lệnh. Tôi đã có vợ, sẽ không làm lỡ dở thiên kim của ngài. Lấy vợ rồi thì sao? Đâu phải là không thể ly hôn. Con gái tôi quốc sắc thiên hương. Nam Thành chỉ là một phần rất nhỏ tài sản của tôi. Chỉ cần cậu chịu kết làm vợ chồng với nó, tôi sẽ đem Nam Thành làm của hồi môn tặng cho cậu. Sau này nó còn sẽ thừa kế toàn bộ gia sản của tôi. Cậu hãy suy nghĩ kỹ đi. Ngài không cần nói thêm nữa. Tôi tuyệt đối không thể ly hôn với vợ tôi. Tôi nghe nói vợ cậu chẳng qua chỉ là một người phụ nữ thôn quê, xuất thân nghèo hèn, vô phép, thô lỗ. Người phụ nữ không giúp ích gì cho nhà chồng như vậy, giữ lại có ích gì? Cô ấy là phụ nữ thôn quê thì sao? Không ai có thể sánh bằng vợ tôi. Hoắc tiên sinh, ít nhất cậu cũng nên gặp mặt con gái tôi một lần, rồi quyết định cũng không muộn mà. Đường đường là trưởng môn lại ăn mặc như thế này, còn ra thể thống gì nữa? Tôi thấy rất đẹp mà. Lớn mật, dám đánh giá trưởng môn. Chẳng phải là anh nói trước sao? Bộ dạng nghiêm túc của anh ấy cũng thật là đẹp trai. Đa tạ tiểu thư đã ưu ái, nhưng tôi đã có gia đình, không xứng với tiểu thư. Hoắc tiên sinh, tôi thích anh, không cần danh phận. Hơn nữa, tôi còn sẵn lòng dâng tặng mảnh đất Nam Thành cho anh. Cho dù là như vậy, anh cũng không đồng ý sao? Tiểu thư hãy tự trọng, hãy mở mắt ra mà nhìn xem. Tôi không tin anh có thể làm ngơ được. Quả không hổ danh là trưởng môn, có thừa sức lực và thủ đoạn. Không được nhìn. Thôi được rồi, không đùa với anh nữa. Anh nhìn em này. Vợ tôi tuy thô lỗ, đánh đá, ngang ngược, nhưng cô ấy cũng lương thiện, nhiệt thành và thẳng thắn. Tôi không cần cô ấy giúp đỡ tôi điều gì. Cô ấy là người tôi yêu thương, là người tôi nguyện nắm tay đi hết cuộc đời. Chỉ cần cô ấy có thể ở bên cạnh tôi,
là đủ rồi. Cảnh Sâm. Xin cáo từ. Cảnh Sâm. Trưởng môn, ngài không sao chứ? Buông ra. Không ngờ. Vốn dĩ ta chỉ muốn đùa giỡn với anh ấy một chút, mà anh ấy lại nghiêm túc đến vậy. Con cười nhạo ta sao? Đồ nhi không dám. Cô ra đối với trưởng môn tình sâu nghĩa nặng, thật đáng khâm phục. Đó là lẽ đương nhiên. Bổn trưởng môn đây có thuật trị chồng, có đạo trị đồ đệ. Dưới trướng ta có 1008 đồ đệ, có ai mà không trung thành tuyệt đối. Chỉ là một Hoắc Cảnh Sâm nhỏ bé cũng không ngoại lệ. Hắn ta vừa nãy lại không nhận ra trưởng môn, có phải còn bị ngã chồng mông không? Đi đi. Con trai, con bị sao thế? Con không sao đâu, mẹ. Vô tình đụng vào cửa thôi. Không sao chứ, không sao. Kể từ vụ tai nạn xe hơi, đây là lần đầu tiên Hoắc tổng tham gia cuộc họp hội đồng quản trị. Lần đầu tiên. E rằng đây cũng là lần cuối cùng rồi. Anh cả, thời gian trước, An đã đại diện anh lập ra một thỏa thuận với hội đồng quản trị, nói rằng có thể giành được dự án Nam Thành. Giờ đây, thời hạn hợp đồng đã đến. Dự án Nam Thành lại đang nằm trong tay tôi. Cái gì? Hóa ra là Nhị thiếu đã giành được dự án Nam Thành. Trưởng tử Hoắc gia thì sao chứ? Chẳng phải vẫn bại dưới tay tôi sao? Hoắc Cảnh Sâm, trước đây vợ con đã nói rõ ràng rành mạch, nếu dự án Nam Thành không thành công, con phải rút khỏi ban quản lý Hoắc thị. Con không thể không thừa nhận. Cảnh Sâm, Liên Đình, hai đứa con đều là con trai của ta. Ta thực sự không muốn thấy cảnh huynh đệ các con tranh giành nhau. Chẳng qua là Tô An này đã lớn tiếng khoe khoang. Nếu con không thừa nhận, sau này cũng không thể nào khiến mọi người trong Hoắc thị phục tùng được. Thừa nhận, đương nhiên phải thừa nhận. An, sao em lại đến đây? Anh không phải đã nói với em đừng quản chuyện của tập đoàn nữa rồi sao? Cô Hoắc Cảnh Sâm, con không quản nổi vợ con sao? Cả ngày nó dẫn theo đám người làng nó, mấy thanh niên thất nghiệp này, chạy lung tung khắp nơi, ra thể thống gì nữa. Chuyện Nam Thành do tôi gây ra, đương nhiên cũng phải do tôi kết thúc. Hoắc Liên Đình, cậu nói cậu đã giành được dự án Nam Thành, có bằng chứng gì chứ? Bằng chứng sao? Đây là hợp đồng tôi đại diện Hoắc thị ký kết với gia chủ Nam Thành. Không biết cái này có tính là bằng chứng không? Cô làm gì đấy? An, em. Tô An, cô thật to gan. Đồ đàn bà đanh đá, thật là không biết trời cao đất dày. Hôm nay không dạy dỗ cô thì không được rồi. Tránh ra, đừng chắn ánh sáng. Chẳng qua chỉ là mấy tờ giấy rách nát thôi. Cậu kích động làm gì chứ? Giấy rách nát? Cô gọi dự án trị giá mấy trăm tỷ này là giấy rách nát sao? Ngay cả gia ấn của gia chủ Nam Thành cũng không có, mà dám gọi là hợp đồng sao? Đúng vậy. Vừa nãy hình như quả thật thấy trên hợp đồng đó không có gia ấn của gia tộc Nam Thành. Các người biết gì chứ? Hợp đồng này là do gia chủ Nam Thành đích thân ký với tôi. Gia ấn chẳng qua chỉ là vấn đề thời gian thôi. Vậy thì cậu nghĩ nhiều rồi đấy. Gia ấn đang ở trong tay tôi. Cậu đóng dấu kiểu gì đây? Cô ta nói gì? Gia ấn đang ở trong tay cô ta. Đúng, gia ấn đang ở trong tay tôi. Nhà quê đúng là nhà quê. Chắc cô còn không biết gia ấn là cái gì đâu nhỉ?
Vậy tôi, với tư cách là mẹ chồng, tôi sẽ dạy cho cô biết. Gia ấn Hoắc gia là vật chứng minh cho thân phận gia chủ của một dòng họ danh gia vọng tộc. Sau khi chồng tôi qua đời, gia ấn luôn do tôi tạm thời quản lý, cho đến khi gia chủ kế nhiệm nhậm chức. Gia ấn sẽ được chuyển giao cho người đó giữ gìn. Vậy thì sao? Vậy nên Hoắc Cảnh Sâm tuy là trưởng tử, nhưng gia ấn cũng không nhất định do hắn thừa kế, càng không thể nào nằm trong tay cô. Nghe rõ chưa, đồ đàn bà đánh đá kia? Tôi khuyên cô đừng giả vờ nữa, mau chóng thu dọn đồ đạc, dẫn theo mấy người làm thuê này của cô về làng đi thôi. Thành phố đầy rẫy mưu mẹo, không phải là nơi mà loại ếch ngồi đáy giếng như cô có thể kiểm soát được đâu. Tôi đâu có nói cái tôi đang cầm là gia ấn Hoắc gia. Không phải gia ấn Hoắc gia thì là gia ấn của gia chủ Nam Thành sao? Tự mình bỏ 10 tệ tìm người bên vệ đường Khắc gia đấy sao? Mười tệ không đủ đâu. Cái ấn này đáng giá hàng trăm tỷ đấy. Thôi đủ rồi, Tô An An. Chúng tôi không có thời gian đùa giỡn với cô. Cô không thực sự nghĩ rằng sau khi cô xé hợp đồng này là có thể chấm dứt sự hợp tác giữa tôi và gia chủ Nam Thành chứ? Anh cả, ván cược lần này anh thua chắc rồi. Hoắc Liên Đình, nếu cậu đã nắm chắc phần thắng, vậy cậu có dám tăng mức cược lên cao hơn một chút không? Tôi thấy mụ nhà quê này e rằng đã hoàn toàn phát điên rồi. Được thôi, vậy cô nói xem, cược cái gì? Cứ cược gia ấn Hoắc gia trong tay của cậu và mẹ cậu đi. An An, em đừng nhúng tay vào nữa. Chuyện ở đây em không rõ đâu. Được. Tô An An, gia ấn tôi có thể đưa cho cô. Vậy cô cược cái gì? Cược tôi và chồng tôi rời khỏi Hoắc gia, từ bỏ vị trí người thừa kế. Thiếu phu nhân, chuyện này không được. Thiếu gia đã nghĩ ra đối sách rồi. Người đừng nhúng tay vào nữa. Không cần nói nhiều. Tô An An, vợ chồng cô phải bàn bạc kỹ lưỡng đấy. Đừng đến lúc đó lại không chịu thừa nhận. Đúng vậy. Cô gả vào Hoắc gia còn chưa đầy tháng. Lời cô nói có thể đại diện cho Hoắc Cảnh Sâm sao? Chồng, anh có tin em không? An An, anh còn nhớ những lời em đã nói với anh không? Anh chỉ cần hiểu rằng sau này chuyện của anh đều do em quyết định. Anh tin em. Thôi đi, đừng có tỉnh tứ nữa. Hai người muốn tỉnh tứ, đợi chuyện này xong xuôi, về đến nhà, hai người đối diện nhau, làm gương soi có được không? Thế nào rồi, Tô An An? Đã quyết định xong chưa? Ý của An An cũng chính là ý của tôi. Nếu cô ấy muốn cược thì cứ cược đi. Được. Liên Đình, con đi thông báo cho gia chủ Nam Thành, bảo ông ta đến Hoắc thị gặp mặt. Vâng. Gia chủ Nam Thành đến. Lão gia tử, chuyện nhỏ thế này mà lại làm phiền người đích thân đến đây một chuyến, tôi thật sự ngại quá. Hoắc tiên sinh không cần khách sáo, có thể hợp tác với Hoắc thị là vinh hạnh của lão phu. Gia chủ Nam Thành chưa bao giờ lộ diện chân dung. Hôm nay chúng tôi may mắn được chiêm ngưỡng dung nhan thật, quả là phúc ba đời. Đúng vậy, con trai tôi có thể nhận được sự đánh giá cao như vậy từ gia chủ Nam Thành, đó là phúc vận của nó. Tin rằng khi thấy cảnh này, chư vị sẽ không còn nghi ngờ gì về năng lực của con trai tôi nữa. Gia chủ Nam Thành chưa từng kết giao với các gia tộc giàu có ở Hải Thành, vậy mà lại thân thiết với nhị thiếu như thế. Chắc chắn là năng lực của nhị thiếu đã được công nhận rồi.
Chỉ tiếc là có vài người lại không chịu đối diện với sự thật, còn cứ khăng khăng nói con trai tôi và gia chủ Nam Thành không quen biết. Thậm chí còn không tiếc làm giả gia ấn của gia chủ Nam Thành. Cô nói có người làm giả gia ấn của gia chủ Nam Thành sao? Đương nhiên rồi. Ngay tại đây. Cái này quả thực là gia ấn của gia chủ Nam Thành. Chẳng lẽ gia chủ ở đây sao? Chuyện này, chẳng phải ông là gia chủ Nam Thành sao? Ngay cả gia chủ Nam Thành cũng không nhận ra, còn cứ mở miệng nói rằng mình đã giành được dự án của Nam Thành. Thật nực cười làm sao. Cái đồ đàn bà nhà quê này lại bắt đầu nói năng lung tung. Người đâu? Đuổi cô ta ra ngoài cho tôi. Kéo cái đồ đàn bà chanh chua từ dưới quê lên này ra ngoài cho tôi. Thật vô lý. Dám ăn nói hỗn xược với trưởng môn. Lão gia chủ, ngài hiểu lầm rồi. Chúng tôi đang giúp ngài dạy dỗ cái kẻ mạo danh ngài mà. Cô ấy không mạo danh tôi. Cô ấy chính là gia chủ Nam Thành. Lão nô chỉ là thay cô ấy làm việc thôi. Cái gì? Chẳng phải mọi người đều nói cô ta là đồ đàn bà nhà quê sao? Sao lại là gia chủ Nam Thành được? Gia chủ Nam Thành bí ẩn khó lường, vậy mà lại là một tiểu nha đầu. Không thể nào. Tuyệt đối không thể. Thế nào, Hoắc Liên Đình, cậu có chịu nhận thua không? Rõ ràng ông đã đồng ý với con trai tôi giao dự án Nam Thành cho nó toàn quyền xử lý, bây giờ lại thông đồng để nuốt lời. Chắc chắn là Hoắc Cảnh Sâm đã cho ông lợi ích nên mới giăng bẫy mẹ con tôi. Đúng vậy. Chắc chắn là hai người các người giăng bẫy. Chuyện này không tính. Hoắc Liên Đình, rõ ràng tất cả chuyện này đều là do cậu tự mình chuốc lấy. Là cậu không tôn trọng anh cả. Vô liêm sỉ, đạo đức cá nhân bại hoại, còn dám vượt quyền, muốn chiếm đoạt gia ấn, nên mới có kết cục ngày hôm nay. Chịu thua đi. Giao gia ấn ra đây. Tôi sẽ tha cho mẹ con cậu một mạng. Cô đừng hòng. Đồ tiện nhân. Con trai tôi đã tận tụy cống hiến cho Hoắc thị. Dựa vào cái tên tàn phế này, Hoắc thị đã sớm sụp đổ rồi. Vậy sao? Hoắc tổng vậy mà lại đứng dậy được rồi. Chân của anh ấy đã khỏi rồi. Sao anh ấy có thể hồi phục nhanh như vậy? Rõ ràng anh ấy bị liệt nửa người từ phần trên trở xuống mà. Quen mắt không? Tất cả những thứ này đều là các dự án mà mẹ con các người đã thực hiện. Tỷ lệ thua lỗ lên tới 70%. Bà giải thích thế nào về chuyện này? Thì sao chứ? Kinh doanh thì có lời, có lỗ. Chuyện này chẳng phải rất bình thường sao? Hay cho cô có lời, có lỗ. Tôi đã điều tra. Toàn bộ số tiền mà Hoắc thị bị thua lỗ đều chảy vào một tài khoản bí mật ở nước ngoài. Sau khi điều tra, chủ sở hữu của tài khoản này chính là cậu, Hoắc Liên Đình. Hèn chi mấy năm nay tập đoàn liên tục bị thâm hụt, hóa ra là do có sơ mọt bên trong. Anh vu khống. Hoắc Cảnh Sâm, chúng ta là anh em ruột. Anh giả vờ tàn tật để giăng bẫy lừa tôi. Nói về giăng bẫy thì ván cờ mà các người bày ra mới thật sự hay. Về chuyện tai nạn xe hơi, các người dám nói là hoàn toàn không biết gì sao? Chuyện này là sao? Hay cho cô, Tô An An, cô còn dám vu khống sao? Với tư cách là chủ mẫu Hoắc gia, tôi nhất định phải cho cô thấy thế nào là lễ độ. Không biết điều. Tôi đã nói rồi, tôi ghét nhất là bị người khác chỉ trỏ. Cô dám động thủ với chủ mẫu Hoắc gia sao? Bảo vệ, đưa con danh nhà quê này ra ngoài. Còn ngây ra đó làm gì? Tôi mới là chủ mẫu Hoắc gia. Cho dù cô ta là gia chủ Nam Thành, cũng không thể quyết định chuyện của Hoắc gia. Xông lên cho tôi. Vâng, phu nhân. Tôi xem ai dám động vào cô ấy. Chắc chắn muốn đánh với tôi sao?
Triệu Kiều, bà vô liêm sỉ, phá hoại hôn nhân của người khác, ép đại phu nhân Hoắc gia mất mạng, đày đọa trưởng tử Hoắc gia. Từng chuyện, từng việc một. Chúng ta nên tính toán rõ ràng rồi. Giao gia ấn ra đây. Cô đừng hòng. Đó là thứ mà lão nương đã giữ gìn cả đời. Phu nhân, bà vẫn nên giao gia ấn ra đi. Nhị thiếu bất tài như vậy, không còn khả năng thừa kế Hoắc thị nữa. Bà giữ khư khư một chiếc gia ấn thì có ích gì chứ? Sao lại vô ích? Tôi mới là đương nhiệm chủ mẫu Hoắc gia. Con trai tôi là đứa con được lão gia yêu thương nhất khi còn sống. Vị trí người thừa kế Hoắc gia sớm đã thuộc về nó rồi. Hoắc Cảnh Sâm, cậu đứng dậy được thì đã sao? Hoắc gia vẫn là tôi quyết định. Tôi xem ai dám làm trái ý tôi. Nếu linh hồn trên trời của cha tôi biết rằng đứa con trai út mà ông ấy yêu thương nhất hoàn toàn không phải là cốt nhục ruột thịt của ông ấy, bà nghĩ ông ấy sẽ cảm thấy thế nào? Cậu đang nói linh tinh gì vậy? Bà tưởng rằng sau khi cha tôi qua đời, bà lập tức hỏa táng ông ấy, thì tôi không có cách nào để giám định sao? Trong bệnh viện có mẫu máu dự phòng của ông ấy. Tôi đã lấy mẫu máu của ông ấy và làm xét nghiệm huyết thống với Hoắc Liên Đình. Kết quả cậu tự xem đi. Liên Đình. Sau khi giám định, Hoắc Liên Đình và Hoắc Trấn Tường xác nhận không có quan hệ huyết thống. Sao có thể như vậy? Sao lại? Chuyện gì đang xảy ra vậy, mẹ? Chuyện gì đang xảy ra? Mẹ nói đi, rốt cuộc là chuyện gì vậy, mẹ? Con dám chạy? Gian phu dâm phụ. Con không phải là con trai của cha con. Vậy con là con trai của ai? Hoắc Liên Đình, cậu ngốc sao? Chuyện này còn phải hỏi sao? Ai là người che chở cho cậu khắp nơi? Ai là người đề cử cậu? Ai là người ở bên cạnh mẹ cậu, lo lắng mọi việc, tuyệt đối nghe lời? Đương nhiên là người chú ba ruột này của cậu rồi. Không, phải là bố ruột mới đúng. Liên Đình. Không thể nào. Không thể nào đâu. Tôi đã sống hơn 20 năm. Tôi đã tranh giành với anh hơn 20 năm. Các người lại nói với tôi đây chỉ là một trò đùa, nhưng nó chẳng buồn cười chút nào. Nói lần cuối cùng. Giao gia ấn ra đây. Giao gia ấn ra mau lên. Không, Liên Đình, không được giao. Không. Đồ tiện nhân. Tôi muốn cùng cô đồng quy vu tận. An An. Cảnh Sâm. Cây châm này có độc, mau gọi xe cứu thương. Hoắc Cảnh Sâm, mày đáng lẽ phải đi cùng mẹ mày xuống địa ngục từ lâu rồi. Thứ mà tao không có được thì chúng mày cũng đừng hòng có được. Tô An An, mày sẽ không bao giờ đấu lại tao đâu. Mãi mãi không đấu lại tao đâu. Buông tôi ra. Đừng lo cho anh nữa. Không, anh sẽ không sao đâu.
có em ở bên cạnh anh là khoảng thời gian anh vui vẻ nhất, hạnh phúc nhất. Cảnh Sâm. Cảnh Sâm ơi, anh đừng nhắm mắt lại, Cảnh Sâm. Mau giúp tôi hộ pháp. Trưởng môn, người muốn dùng chân khí để cứu anh ấy sao? Anh ấy bị thương nặng như vậy, e rằng sẽ tiêu hao hết toàn bộ nội lực của người mới có thể cứu sống anh ấy. Trưởng môn, người hy sinh hết nội lực, người sẽ mất hết võ công đấy. Nội lực vẫn có thể khôi phục lại được. Chồng chỉ có một, mất thì mất thôi. Trưởng môn. Trưởng môn ơi. Trưởng môn. Trưởng môn ơi. Trưởng môn. Các vị nhất định phải giữ im lặng. Khi trưởng môn luyện công, ghét nhất bị người khác quấy rầy. An An. Yếu ớt không chịu nổi gió. An An, em không sao thì tốt quá rồi. Anh điên rồi sao? Anh không muốn sống nữa sao? Dám vô lễ với trưởng môn, anh không nhớ tôi sao? Khi chúng tôi kết hôn, anh cũng có mặt mà. Kết hôn gì cơ? Trưởng môn của chúng tôi đến nay vẫn chưa kết hôn. Ông bị làm sao vậy? Ông chưa nói cho hắn biết chuyện trưởng môn bị mất trí nhớ sao? Không kịp, nói. Hắn nói chỉ nhìn cái rồi đi. Ai mà biết hắn. Tất cả tránh ra. Trưởng môn, hắn chỉ là một tên thần kinh, đừng chấp nhặt với hắn. Tôi sẽ lập tức đuổi hắn đi, lập tức đuổi hắn đi ngay. Tôi không đi. An An, có chuyện gì vậy? Em không nhớ anh sao? An An, anh là Cảnh Sâm đây. Chiếc nhẫn này em không nhớ sao? Đương nhiên là nhớ. Hỗn đản, dám trộm vật gia truyền của bổn trưởng môn. An An, trả lại cho tôi. Trả lại cho tôi mau. Em bảo anh trả lại cho em sao? Đây là vật gia truyền của Tô gia chúng em, chỉ tặng cho người định mệnh. Kể từ nay về sau, em sẽ không để anh chịu bất kỳ tổn thương nào nữa. Trả nhẫn lại cho tôi. Hoắc thiếu, ngài vẫn nên trả nhẫn lại cho trưởng môn đi. Hoắc thiếu. Tôi không trả. Chán sống. Đừng đánh nữa. Đừng đánh nữa mà. Trưởng môn, đừng đánh nữa. Đánh nữa là mất mạng đấy. Anh đã thành công thu hút sự chú ý của bổn trưởng môn. Bổn trưởng môn đã sống 20 năm, ngoại trừ Bao Cát. Lần đầu tiên gặp một người chịu đòn như vậy, đỡ hắn dậy, nhốt vào hậu thất. Tôi xem hắn có thể chịu đựng đến bao giờ. Tuân lạnh. Sân sau võ quán Sơn Trung. Đây là lần đầu tiên tôi thấy người chịu ba quyền của sư phụ mà vẫn đứng dậy được. Quả thực là hoàn toàn không hề hấn gì. Hoắc thiếu, chẳng lẽ trước đây ngài từng luyện nội công sao? Không có. Thỉnh thoảng tôi tập thể hình. Tôi biết rồi. Là chân khí của sư phụ. Chân khí. Hôm đó vết thương của ngài quá nặng, sư phụ đã dùng hết toàn bộ chân khí mới cứu sống ngài. Vì vậy, nội lực hoàn toàn mất hết, dẫn đến rối loạn thần kinh và mất trí nhớ. Hèn chi vết thương của tôi lại lành nhanh như vậy. Nhưng tại sao trong ký ức của cô ấy
Chỉ riêng phần về tôi lại biến mất, đó là bởi vì chân khí đã mang đi thứ quan trọng nhất của sư phụ. Thứ quan trọng nhất sao? Hoắc tiên sinh, ngài thật sự không nhớ trưởng môn sao? Hồi nhỏ ngài và trưởng môn đã từng gặp nhau mà. Chúng tôi đã gặp nhau rồi sao? 7-8 năm trước, trưởng môn bị bọn cướp bắt đi, là ngài và ngài Hoắc đi ngang qua, đã cứu trưởng môn. Đúng vậy. Dừng tay. 8 năm trước. Em gái nhỏ, bọn anh phải đi gấp. Anh sẽ phái người đưa em về. Đừng sợ. Hóa ra cô ấy chính là cô bé đó. Kỳ lạ. Tôi ngày đêm khổ luyện, công lực vì sao không tăng mà lại giảm? Sư phụ đã đưa người đến rồi. Cũng thú vị đấy. Bị đánh thành ra thế này mà còn dám nhìn thẳng vào mắt bổn trưởng môn. Nói đi, anh tìm tôi có mục đích gì? Anh muốn cưới em. Chiếc nhẫn này là cha em đã đưa cho, là vật đính ước. Sao tôi chưa từng nghe nói về chuyện này? Đồ đệ không lừa sư phụ đâu. Sư gia quả thật có nhắc đến chuyện này. Cha tôi không hề nói với tôi. Ông ấy có thể nói với cậu sao? Sư gia không dám nói với ngài, sợ ngài không đồng ý, cho nên mới tiền trảm hậu tấu. Trưởng môn, ngài là con gái độc nhất của Tô gia, cần phải suy nghĩ cho thế hệ sau của Quyền Tông. Nói như vậy, cha tôi vì suy nghĩ cho thế hệ sau của Quyền Tông mà tìm cho tôi một người chồng da trắng, thịt mềm như thế này sao? Đúng vậy, quả thật là như thế. Cậu nghĩ bổn trưởng môn là kẻ ngốc sao? Một kẻ gà mờ vô dụng như thế này cũng xứng kết hôn với bổn trưởng môn sao? Hắn không phải gà mờ đâu. Sư phụ không tin, người hãy thử thăm dò nội lực của hắn xem. Nội lực? Đó là thứ chỉ người luyện võ mới có. Làm sao hắn có nội lực được? Anh có. Không tin thì em cứ đến thăm dò. Các người lui xuống hết đi. Cô gia, trong cơ thể ngài có chân khí của trưởng môn, lát nữa nhất định phải tạo thêm nhiều cơ hội tiếp cận trưởng môn. Chỉ có cách này mới có thể khơi dậy ký ức của trưởng môn. Anh, nội lực thật mạnh. Quả thật là khí tức của Quyền Tông tôi. Chẳng lẽ hắn thật sự là người cha tôi đã chọn sao? Anh không nói dối đúng không? Nếu đã như vậy, hôn ước này em có thừa nhận hay không? Đợi tôi về Quyền Tông xác nhận rồi sẽ nói. Điều này còn chưa chứng minh được sao? Đây là vật gia truyền của Tô gia, chỉ tặng cho người định mệnh. Tô tiểu thư, anh không nói sai chứ? Tô tiểu thư, anh không thể đợi em về Quyền Tông xác nhận được. Em đã xuống núi rồi thì nên thực hiện lời hứa. Hãy nhanh chóng kết hôn với anh. Anh đang nằm mơ giữa ban ngày đấy sao? Người muốn lên núi cưới bổn trưởng môn, mỗi tháng không có hàng nghìn thì cũng hàng trăm người. Chỉ bằng một tờ hôn ước còn con mà đã muốn kết hôn với bổn trưởng môn sao? Đúng là chuyện viển vông. Thế này đi, với trình độ của anh, vốn dĩ ngay cả ngưỡng cửa thấp nhất để làm chồng của tôi cũng không đạt được. Nhưng vì cha tôi đã chọn anh, vậy thì tôi sẽ cho anh một cơ hội cạnh tranh. 3 ngày sau, tôi sẽ phát thiệp mời rộng rãi, mời các anh hùng hào kiệt khắp nơi, tiện thể tổ chức võ đài tỷ võ triều thân. Nếu anh có thể chiến thắng, tôi sẽ thực hiện hôn ước và kết hôn với anh. Còn nếu không thể, vậy thì đường ai nấy đi, mỗi người một ngả. Thời gian 3 ngày, khả năng tôi chiến thắng trên võ đài là bao nhiêu? Cô gia, anh muốn nghe lời thật lòng không? Xin cứ nói. Anh có chân khí của trưởng môn hộ thể, những cao thủ võ lâm kia chắc chắn rất khó để đánh anh mất mạng. Nhưng còn những chuyện khác thì khó nói lắm. Thiếu gia, hay là chúng ta cứ dùng tiền đi. Tôi đi thu thập danh sách những người tham gia tỷ võ, chúng ta sẽ mua chuộc họ. Anh đang đùa cái gì vậy?
Anh nghĩ rằng những người muốn cưới trưởng môn đều là vì tiền sao? Quyền tông chúng tôi là chí tôn võ lâm, sư phụ tôi lại là độc nữ của Tô gia. Có thể cưới được trưởng môn là vinh dự vô thượng. Tô An An là vợ của tôi. Bất cứ ai cũng đừng hòng nhúng chàm. Hoắc thiếu, tôi lại có một kế sách. Ngài nói đi. Nếu ngài có thể dùng chân khí của trưởng môn học được một chiêu thì có khả năng giành chiến thắng trên võ đài. Ý của ông là để anh ấy học chiêu thức mạnh nhất của quyền tông chúng ta, bắt đầu quyền. Nhưng chiêu đó ngay cả tôi cũng chưa học được mà. Đúng vậy, chiêu này cần nội lực mạnh mẽ để thúc đẩy. Người bình thường có lẽ cả đời cũng không học được. Nhưng Hoắc thiếu thì khác. Cậu ấy có chân khí của trưởng môn đủ để vận hành quyền pháp, cộng thêm sự chăm chỉ khổ luyện. Thời gian 3 ngày, cho dù chỉ học được chút ít, cũng đủ để đối phó với kẻ địch. Cô gia tuy có chân khí, nhưng lại hoàn toàn không có nền tảng quyền pháp. Nếu học một cách mạo hiểm, e rằng sẽ làm tổn thương căn cơ. Tôi nguyện ý học, bất chấp mọi giá. Xin ngài hãy dạy tôi. Được. Vì hạnh phúc của trưởng môn, lão phu sẽ dốc toàn lực truyền dạy. Tốt lắm, Hoắc thiếu. Cậu hiện tại đã học được chiêu thức. Tiếp theo phải điều động chân khí để nội lực thông qua nắm đấm đánh ra ngoài. Mang ván gỗ tới. Hoắc thiếu, cậu ra quyền thử xem. Quả nhiên, vẫn còn hơi vội vàng. The film was translated and narrated by M Media. Thiếu gia, không thể luyện nữa. Nếu cứ luyện tiếp, tay của cậu sẽ không chịu nổi đâu. Cậu về đi, tôi sẽ luyện thêm chút nữa. Bắt đầu quyền. Thú vị đấy. An An, cứ luyện như thế này, tay anh sẽ phế đấy. Phế thì phế. Đừng đánh nữa. Anh còn chưa học được cách xuất lực. Luyện nữa cũng không có tiến bộ đâu. Vậy anh cũng không thể nào ngồi chờ thua được. Anh muốn thắng đến vậy sao? Không phải muốn thắng. Anh muốn cưới em. Anh sẽ không thắng được đâu. Bỏ cuộc sớm đi. Đừng phí công vô ích. Vậy thì anh sẽ luyện tập cho đến khi thắng được. Tùy anh. Hoắc Cảnh Sâm. Chuyện gì thế này? Sao cảm giác cứ kỳ lạ thế nào ấy? Sao tôi lại khóc? Thiếu gia da trắng thịt mềm như thế này hoàn toàn không phải là người luyện võ. Rõ ràng không phải người cùng một đường. Tại sao anh nhất định phải cưới tôi? An An. Cảnh Sâm. Tại sao tôi lại cảm thấy anh ấy hình như hơi quen? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Cảm giác này
Thật muốn được anh ấy ôm mãi không thôi. Quả nhiên, khi đến gần bụng dưới, có thể kích thích cô ấy. An An, em nhớ ra rồi sao? To gan, dám khinh bạc bổn trưởng môn. Anh không có. Anh chỉ là lười nói với anh. An An, bảo anh nằm nghỉ ngơi cho tốt mà. Anh đổ mồ hôi khắp người, vừa ướt vừa dính, làm sao mà ngủ được chứ? Vậy anh muốn làm gì? Anh muốn tắm. Tay anh đã thế này rồi thì tắm kiểu gì? Em giúp anh tắm đi, được không? Mơ mộng hão huyền. Được không? Chuyện gì thế này? Lời anh ấy nói, tôi thật khó mà từ chối. Muốn tắm thì tắm nhanh lên. Giúp anh xả nước đi. Phiền phức thật. Lại gần chút đi mà. Bên này. Em có thể giúp anh thoa sữa tắm không? Cầm lấy. Được rồi. Được. Phần còn lại anh tự làm đi. Tự anh làm sao? Chậm thôi. Trong bồn tắm trơn lắm. Rõ ràng vừa nãy tôi đã đặt vòi sen về chỗ cũ rồi mà. Đó không phải là vòi sen. Vậy thì là gì? An An, em nhớ ra rồi, phải không? Cái gì? Chưa đủ. Vẫn chưa đủ. An An, đừng từ chối anh nữa. Đừng ở đây. Cảnh Sâm, em nhớ ra rồi phải không? An An, to gan, Hoắc Cảnh Sâm, dám phi lễ với bổn trưởng môn. Anh, em đã nói sẽ không để anh chịu bất kỳ tổn thương nào nữa. Tô An An, không được thất hứa. Bổn trưởng môn không nhớ đã nói lời này. Em đã nói sẽ không hối hận mà. Em là đồ lừa đảo. Lừa anh đấy. Em nhớ ra rồi. Tô An An, em đúng là một tiểu lừa đảo. Trưởng môn, các cao thủ võ lâm từ mọi giới đã đến nhà thi đấu rồi, chỉ chờ lệnh của ngài mở lôi đài.
Đi nói với bọn họ, trưởng môn nhà các người là Hoa đã có chủ rồi. Cô ra, anh đã thành công rồi. Vậy thì tôi sẽ nói với họ, cuộc tỷ võ bị hủy bỏ. Không được. Tôi đường đường là trưởng môn Quyền Tông, sao có thể nuốt lời được. Đã nói là tỷ võ lôi đài thì nhất định phải đánh, nhưng mà đây là thứ ngài dùng để tỷ võ chiêu thân mà. Tôi biết chứ. Hay cho em, Tô An An, của anh vẫn chưa đủ sao? Em đường đường là trưởng môn Quyền Tông, một người đương nhiên không đủ. Em đây còn phải vì Quyền Tông mà khai chi tán diệp. Em dám? Em có gì mà không dám. Đi thôi. Em. An An, sao thế? Không biết tại sao mấy ngày gần đây rất muốn nôn. Muốn nôn. Còn có triệu chứng nào khác không? Không còn gì nữa, chỉ là muốn ngủ. Khẩu vị không được tốt lắm, có lẽ là do nội lực bị hao tổn. Trưởng môn, vậy để tôi xem mạch tượng cho ngài. Chúc mừng trưởng môn, Quyền Tông đã có người nối dõi rồi. Ý gì vậy? Thật sao? Mạch Hỉ hoàn toàn chính xác. Mạch Hỉ. Tô An An, khai chi tán diệp phải không? Xem em lần này còn chạy đi đâu được nữa.